đáng để sở hữu. Trước hết cùng nhìn lại thẻ tháng 9 vừa rồi là xác ướp Ai Cập, một chủ đề khá là hot nhưng mà thẻ này bị chê khá là xấu. May mắn là vớt vát lại ở bộ nữ khi con mắt được rách riêng ra trông rất xịn sò. Nếu bộ nam mà tách mắt hoặc xài chắp được với bộ nữ thì thẻ mùa này thực sự được nhiều người mua. Mặc dù chê nhưng thẻ mùa này gọi là tạm ổn, không quá mức xấu. Còn thẻ Nguyên tháng 10 thì khỏi phải nói, ăn điểm ngay từ khúc xô hành động sáng mưa chiều nắng. Thật sự hành động này phải sở hữu ngay. Không chỉ có hành động đẹp mà mấy skin cũng đẹp không kém cạnh gì.